Chào mừng tất cả các bạn đến với một đất nước mới ở khu vực Trung Phi, đất nước Gabon. Hiện nay mình đang ở thủ đô Libreville và bây giờ chúng ta sẽ cùng đi khám phá đất nước này. Cộng hòa Gabon là một quốc gia nhỏ nằm ở vùng Trung Phi, với dân số chỉ khoảng hơn 2 triệu người và một thiên nhiên hoang dã và đa dạng. Gabon được ví là vườn địa đàng cuối cùng của châu Phi. Tên quốc gia Gabon xuất phát từ Gabao, tiếng Bồ Đào Nha, có nghĩa là áo choàng. Những người thám hiểm đầu tiên từ Bồ Đào Nha tới đây, họ nghĩ rằng hình dáng đất nước giống một chiếc áo choàng, do vậy họ đặt tên quốc gia này là Gabao, nghĩa là áo choàng. Sau người Bồ Đào Nha thì tới người Anh, người Hà Lan và người Pháp tới đây để buôn nô lệ và buôn bán các loại hàng hóa quý giá khác, ví dụ như ngà voi và gỗ. Thủ đô Libreville của Gabon có nghĩa rằng là thành phố tự do. Thành phố này được lập lên bởi những người nô lệ sau khi đã được giải phóng. Ở những thế kỷ trước, Gabon là một trong những trung tâm buôn bán nô lệ nhộn nhịp nhất ở châu Phi. Ngày nay ở thủ đô Libreville, ngay bên bờ Đại Tây Dương mới có một đài tưởng niệm những người nô lệ xấu số. Nơi đây ngày xưa chính là cảng biển, nơi tàu cập bến để đưa những nô lệ bán từ các quốc gia khác. Khu cảng này hiện nay không còn nữa, nhưng các bạn có thể vẫn thấy rất rõ những chiếc móng nhà vẫn còn được lưu lại, như một bằng chứng về một thời kỳ đen tối trong lịch sử của Gabon cũng như của châu Phi. Nằm ngay bên bờ Đại Tây Dương, thủ đô Libreville của Gabon thoạt đầu nhìn là một thành phố hiện đại, trẻ trung và năng động, với những đường phố sạch sẽ, gọn gàng, rộng rãi và những tòa nhà cao tầng hiện đại không khác gì một thành phố ở châu Âu. Libreville là một trong những thành phố giàu có nhất ở châu Phi. Và nếu các bạn chỉ đi dạo trong khu trung tâm của thành phố thì các bạn sẽ không có cảm giác rằng mình đang ở một quốc gia ở châu Phi. Thủ đô Libreville của Gabon giống như một thành phố công nghiệp hiện đại của một nước phát triển, nơi cuộc sống luôn diễn ra tấp nập và hối hả. Với lý do là cơ sở hạ tầng đường sá ở Gabon khá là yếu kém, do vậy việc di chuyển giữa các thành phố khá là khó khăn. Hơn thế nữa, người dân Gabon cũng coi những thành phố lớn khác ở đất nước mình không khác gì những ngôi làng hoặc những thị trấn, chứ không phải là những đô thị. Do vậy ở Gabon, thủ đô Libreville được người dân gọi đùa là đô thị duy nhất của quốc gia mình. Ở những khu như này, dấu vết của châu Phi hầu như không còn tồn tại. Thì khu này có cảm giác như đang ở một cái quận nào đó ở Paris ở Pháp chứ không phải là châu Phi. Ở đây đường xá rất là đẹp, rất là khang trang. Đây là quảng trường trung tâm hay còn gọi là quảng trường độc lập. Đây có đài tưởng niệm, cái dòng chữ là tưởng nhớ những người đã hy sinh vì đất nước Gabon. Đây gọi là quảng trường thôi nhưng mà rất là đơn giản, không có gì đặc biệt hết, nhỏ và không được trang hoàng, không được để ý lắm. Tuy nhiên các bạn cũng không cần phải đi quá xa để có thể tìm được những điểm đặc trưng nhất của một quốc gia châu Phi. Những người nghèo, những người ăn xin, những người vô gia cư, những ngôi nhà lụp xụp, những khu nhà ổ chuột của người nghèo, những hệ thống nước ô nhiễm. Đó là những điều mà chúng ta có thể tìm thấy ở bất kỳ quốc gia nào ở châu Phi. Tuy nhiên những điều này ở Gabon thoạt đầu được che lấp bởi một vẻ rất là hào nhoáng và hiện đại của thành phố Libreville. Chỉ cần mất công đi lại một chút là chúng ta có thể dễ dàng tìm ra bộ mặt thứ hai của châu Phi ở quốc gia này. Bonjour.
thể nói là không nước nào châu Phi mà mình thấy cái sự tương phản nó lớn lao như vậy. Chỉ cần đi từ bờ biển cách đây khoảng tầm 2 cây số vào trong thành phố này thôi là có thể thấy hai bộ mặt hoàn toàn khác nhau của đất nước này. Có một điều không được đẹp cho lắm sẽ đập vào mắt bạn khi đi trên các con phố ở thủ đô Libreville là những đống rác được vứt bừa bộn như thế này. Rác có vẻ là một đặc sản của thành phố Libreville vì các bạn có thể tìm những đống rác được vứt bừa bộn như này ở khắp nơi. Có những con phố chỉ cách vài trăm mét là có một đống rác như thế này. Đủ chủng loại rác được vứt một cách vô ý thức, bốc mùi hôi thối tạo nên một cảnh quan khá là ô nhiễm. Không biết những đống rác này sẽ nằm trên các con phố trong bao lâu, bởi trong toàn bộ quãng thời gian ở thành phố Libreville, mình không hề thấy bất kỳ một cá nhân hay một xe của công ty môi trường đô thị nào quan tâm đến việc xử lý rác thải. Có một điều đáng tiếc hơn nữa là kể cả biển cũng không thoát khỏi sự hoành hành của rác rưởi. Các bạn có thể thấy bờ biển này tràn ngập rác rưởi và còn bị ô nhiễm nặng. Như các bạn thấy trong hình ảnh này thì biện pháp để người ta ngăn chặn rác thải đổ ra biển là làm một cái phao bằng những chiếc vỏ chai. Đây là một biện pháp rất thô sơ và đơn giản, và tính hiệu quả chắc chắn là rất là hạn chế. Và hy vọng rằng đây không phải là biện pháp duy nhất để ngăn chặn rác thải đổ ra biển ở Gabon. Sẽ tiếc là ý thức người dân đây không được tốt lắm. Ngay bãi biển rất đẹp như này mà rác họ để rất là bừa bãi ở đây. Không ai chịu dọn cả, xả lung tung cả. Bãi biển này khá đẹp nhưng rất tiếc là cũng khá là bẩn, nên các bạn có thấy là hầu như không có ai tắm ở đây cả. Đây là một điều rất đáng tiếc, tại vì thành phố đã được ưu đãi những bãi biển rất là đẹp bên cạnh bờ Đại Tây Dương. Song có vẻ như chính phủ không quan tâm lắm đến việc khai thác du lịch ở đây. Bên bờ biển thì có rất nhiều cây bàng, giống y như ở Việt Nam. Và anh này, anh đang ngồi, anh ấy gõ cái nhân của cái quả bàng này ra để bán. Cái là bàng người ta gõ là người ta bán cho khách sạn, các nhà hàng để họ làm bánh và các loại thức ăn khác. Ở Gabon giá cả thực phẩm rất là cao, có thể so sánh với vài nước ở châu Âu. Và bây giờ chúng ta sẽ vào trong siêu thị để tìm hiểu xem giá cả đây như thế nào và lý do tại sao giá lại cao như vậy. Hầu như đại đa số các sản phẩm ở đây đều nhập khẩu từ các nước khác về, phải đến hơn 90%. Ví dụ 7 quả trứng giá là 3.300 franc. Và một hộp nước hoa quả giá là 3.000 franc và đã được giảm rồi. Giá ban đầu là 8.900 franc. Và các loại nước hoa quả bên cạnh rất là đắt. Giá toàn từ 6.000, 8.000, thậm chí gần 10.000 franc. Mặc dù Gabon là nước rất nhiều đất nông nghiệp và đất đai cũng trù phú màu mỡ, có thể trồng hoa quả được, nhưng mà họ vẫn nhập khẩu hoa quả từ các nước khác, ví dụ như từ Cameroon và từ Nam Phi. Thậm chí một số loại rau của nhập từ Pháp. Mà Cameroon với lại Gabon là nước láng giềng nên là thổ nhưỡng chắc chắn là gần giống nhau. Nếu mà Cameroon mà trồng được các loại hoa quả như vậy thì chắc là Gabon cũng sẽ phải làm được thôi, nhưng mà có vẻ như là họ không chú trọng điều đó lắm. Đa số các loại sản phẩm này đều nhập khẩu từ các nước khác. Gạo ở đây mặc dù có tiếng Việt gạo thơm thượng hạng nhưng mà là sản phẩm của Thái Lan chứ không phải của Việt Nam. Gạo thơm thượng hạng. Giá một bao này là 17.800 franc. Rất tiếc là có rất nhiều loại gạo nhưng không có loại nào của Việt Nam cả. Ở đây thậm chí còn có gạo nhập khẩu từ Campuchia sang.
còn đâu chủ yếu là của Thái. Các bạn xem mình tìm được cái gì ở trong cái góc này. Một bao gạo nhập khẩu từ Việt Nam, chứng tỏ là Gabon cũng đã nhập khẩu bằng gạo của Việt Nam. Dấu vết Việt Nam. Rất tiếc không phải một nơi nào khác mà là một cái xó xỉnh như thế này. Và đây là một bằng chứng nữa chứng tỏ cái loại gạo này được xuất khẩu sang Gabon, loại gạo của Việt Nam. Đằng sau mình là một cái anh vừa đi mua cái bao gạo này về, đây là cái bao giống tương tự như cái bao mình vừa cho các bạn thấy. Đây là bao gạo xuất khẩu từ Việt Nam sang. Như vậy chứng tỏ là gạo của Việt Nam cũng được xuất khẩu sang Gabon. Bây giờ mình sẽ cho các bạn thêm một ví dụ nữa về giá cả Gabon khác biệt rất nhiều so với các nước lân cận. Trong quán này mình đặt một cốc cà phê và một chiếc bánh ngọt. Chiếc bánh ngọt này giá là 2.500 franc và cái cốc cà phê này là 2.000 franc, tổng cộng là 4.500. Ví dụ nếu mà so sánh với Cameroon ấy, thì cái bánh ngọt này ở đó chỉ khoảng tầm 1.000 franc và cốc cà phê này chỉ khoảng 700-800 thôi, có nghĩa là cao gấp 3 lần, gần 3 lần so với giá ở Cameroon để các bạn thấy. Còn mình có cảm giác ở Gabon này chỉ có những người phải có thật nhiều tiền, phải giàu thì mới đến được những nơi này. Không biết người dân người ta sống như thế nào. VD là một truyền thống cúng tế thần linh đã có từ lâu đời nay. Ban đầu, truyền thống này được thực hành bởi những người Pygmy, những người thuộc bộ lạc người lùn sống trong rừng rậm. Ngày nay, nghi lễ này vẫn diễn ra rất rộng rãi ở một vài quốc gia Trung Phi, trong đó có Gabon. Trọng tâm của mỗi nghi lễ VD là việc sử dụng một loại cây được coi là cây thần dược, tên là Iboga. Tác dụng của việc sử dụng cây Iboga là nhằm để tăng cường sự giác ngộ về mặt thần thánh, cân bằng mối quan hệ giữa cộng đồng và gia đình, và đặc biệt là để chữa rất nhiều loại bệnh. Mỗi nghi lễ VD sẽ được cử hành bởi một người đứng đầu tên là Nganga. Những người muốn gia nhập vào cộng đồng VD sẽ tham gia vào những nghi lễ này và sẽ được ăn cây Iboga lần đầu tiên để trở thành thành viên chính thức của VD. Trong các nghi lễ VD, người ta sẽ đốt một ngọn đuốc làm bằng nhựa cây. Những người tham gia sẽ hát, sẽ nhảy theo điệu nhạc truyền thống của VD. Sau đó những người tham gia nghi lễ VD sẽ được cho ăn rễ cây Iboga trong bóng tối. Họ sẽ rơi vào một trạng thái lâng lâng và một số loại bệnh họ mang trong người sẽ biến mất sau khi họ ăn rễ cây Iboga. Đặc biệt, cây Iboga còn có chức năng chữa nhiều loại chứng nghiện khác nhau như nghiện ma túy, nghiện rượu, v.v. và đã được nhiều quốc gia tiên tiến trên thế giới công nhận tính hiệu quả trong việc chữa bệnh này của nó. Và cũng liên quan đến cái lễ hội Bivindi đó thì ở Gabon cũng như ở một vài nước thuộc Trung Phi, ở đây có một loại thuốc đặc hiệu tên là Iboga, trong tiếng phổ thông người ta gọi là Iboga. Và cái loại thuốc này được dùng trong cái lễ hội đó, thứ nhất là để chữa các bệnh về tâm lý, và thứ hai là cái thuốc này có một công hiệu cực kỳ là hay, các bạn chú ý nhé. Thuốc này dùng để cai thuốc phiện và thuốc lá. Cụ thể là nếu ai nghiện thuốc phiện hoặc thuốc lá và chỉ cần ăn một chút cái cây này được giã nhỏ ra như này thì sẽ cai nghiện được. Và cái thuốc này người ta làm từ rễ cây của Iboga. Khi mình ngửi vào ấy thì là cái mùi nó giống một cái loại mùi gia vị, cũng thơm thơm và hơi nồng nồng, cũng rất là dễ chịu, ngửi rất dễ chịu. Và cái rễ đó khi xay ra thì trông nó như thế này. Bây giờ mình thử ăn cái này xem là nó như thế nào. Chỉ ăn một chút thôi. Vị rất là đắng luôn. Đắng ơi là đắng. Cái vị rất là đắng vô cùng. Và công hiệu của cái loại rễ cây này ấy, không chỉ được tương truyền trong dân gian, mà theo lời kể của một người bạn Gabon ấy thì là khoa học đã chứng minh điều này rồi. Đây là một cái hiện khá là thú vị đúng không ạ? Tại vì là nếu mà bạn nào mà đang muốn cai nghiện ma túy hoặc nghiện thuốc lá chẳng hạn, có thể
đến Gabon hoặc đến một nước Trung Phi nào đó để thử cái này, biết đâu có hiệu nghiệm thì sao. Các bạn nhớ nhé, tên của này là Iboga. Các bạn có thể Google để xem, để đọc thêm, tìm hiểu thêm. Iboga. Ngoài ra người ta cũng chứng minh được rằng nếu mà các bạn ăn cái này một liều lượng lớn chẳng hạn thì cũng sẽ gây những hậu quả nhất định về mặt sức khỏe. Cho vậy mà không nên ăn nhiều, chỉ ăn một chút thôi. Và trong những ngày Gabon thì mình học được một vài điều rất là thú vị về truyền thống và văn hóa của những nước châu Phi nói chung và ở Gabon nói riêng. Và ví dụ đây là một cái truyền thống như vậy. Để tưởng nhớ những người quá cố trong gia đình mình thì những gia đình Gabon sẽ đốt một cái đống lửa bằng củi ít nhất là một lần trong tuần. Special tree, not every wood. A special tree, so What is the name of the tree, of the wood? the wood is a rakpa. Rakba. Rakpa, P-A. Rakpa is a special Rakpa. wood. Yes, is born and to help the people, to warn people for the tradition. You ask them to protect you, to bring happiness in the house for your everyday life, and you give them some warmth, okay? Because you don't forget them, and if you have some alcohol, like rum, gin, you put in the small glass so that they can drink and taste. So you are in relation of the people who have gone, and you can ask them to help you to do something, to have a job, to avoid to have an accident when you are driving. You ask them, you speak to them, and then put this fire to give them some warmth. So to say that I cannot forget them. Yeah. You think about them and you open your mind to that. You don't forget them and they will protect you. Okay, you cannot forget your tradition. Yes, yeah. Even though you have a study, it's a new you become thing, a yeah. doctor, everything. The tradition is very important for you, for your environment. You don't need to forget. Yes, Okay. yeah. Đây là cây Isop. Okay. Đây là cây nhỏ. Đây là một cây Isop. You have the same here. Take the leaves like this, okay? Put it with some water. Like this. It takes the time to do that, maybe half an hour. So when it becomes like this, you take a recipient and you take something like that, you put it like this, the leaves, you throw it, and the juice, this green juice, okay? When the green juice, now you put it in something and you add some water and you put Salt. the big salt. You put the big salt inside and you wash. You wash yourself, and you wash yourself with that. Yeah, you go to machine, you wash it. Hey, so there is a negative reaction outside, you are positive, okay? So if there is negative energy, you can cross, nothing happen to you. This is true. Usually in Africa, when the kids are to for an examination, for example, to go to college, before going to the examination, they have a bath. I prepare this for tomorrow morning. I have to bath tomorrow, not the same day. I prepare everything like this. I keep it in the bathroom, and tomorrow morning, after I wash, I take it to rinse my body. To relieve, to fit, is perfect. Vô cùng thú vị đúng không các bạn? Mình học được rất nhiều điều mới về văn hóa và truyền thống của ở Gabon này. Và như vậy là mình vừa đưa các bạn đi thăm thủ đô Libreville của Gabon và giới thiệu một vài nét tiêu biểu nhất về đất nước này. Hy vọng các bạn thích video vừa rồi. Rất cảm ơn sự theo dõi và ủng hộ của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.